Chưa quay mà. Được rồi. Ui, con đào được cái gì đấy? Wow, đẹp quá. Ô tô màu vàng đẹp quá. Con đào tiếp xem nào. Ủa, con gì đấy? Con chim cánh cụt. Con chim cánh cụt à? Wow, chim cánh cụt màu gì đấy? Màu hồng pink. Màu hồng pink à? Ai da. Sao ở chỗ này có nhiều ấy? Màu hồng pink là có đâu? Màu hồng pink. Con đào tiếp đi. Ui, mấy xúc đào cái gì đấy? Mấy xúc đào gì đấy? Chỗ kia cơ mà. Đấy, đúng rồi. Wow, con đào được cái gì đấy? Đào gì đấy? Wow, cái gì đây? Ô tô màu cam à? Ui, sao trong đống cát lại có ô tô màu cam nhỉ? Ui, xem con đào được những gì nào? À, một chiếc xe màu vàng này, một chiếc xe ô tô màu cam và một con chim cánh cụt màu hồng. Ôi, xúc cát à? Xúc cát làm gì đấy? Rồi. Xúc cát để xây nhà. Đi thôi. Đi đâu ở đây thôi. Đây. Ở đây à? Được rồi, đổ thôi. Đi thôi. Chin. Nào, xúc cát vào ô tô thôi. Xúc cát à? Thôi, đổ ô tô rồi. Dựng ô tô lên, đổ mất ô tô tải rồi. Đổ ô tô tải này cái gì mà xúc cát bây giờ? À, lấy mấy xúc để giúp ô tô tải đứng dậy nhá. À, mấy xúc đâu? Mấy xúc đây rồi. À, giúp ô tô. À, được rồi. Hoan hô mấy xúc. À, chiếc xe này cũng đổ à? Nào, mấy xúc này giúp xe này đứng dậy nhá. Ai à? Xe này nặng quá. Nặng quá. Ôi, xe này nặng quá. À, Tôm giúp nó đứng dậy đi. Nè, Tôm giúp chiếc xe này đứng dậy đi. Đứng dậy chưa? À, được rồi. Hoan hô. Còn một chiếc xe gì bị đổ kia nhỉ? Đấy, chiếc xe gì bị đổ đây? Xe trộn bê tông à? Ôi, xe trộn bê tông bị đổ rồi. Máy xúc giúp xe trộn bê tông đứng dậy nhá. Này. Đứng dậy nào. Ồ, nặng quá. À, được rồi. Cảm ơn máy xúc nhá. Xe trộn bê tông đi đây. Zin. Ô tô tải Barbie lại đổ à? Máy xúc là giúp ô tô tải Barbie đứng dậy nhá. Ây da. À, được rồi. Cảm ơn bạn máy xúc nha. Đây xem trong máy xúc này. Đang làm gì đây? Chiếc ô tô tải đang làm gì đây? Tôn xúc cát à? À, chúng ta xem bạn Tôn xúc cát nhá. Ây da, giỏi quá. Tôn xúc cát giỏi quá. Cái gì đấy? Ui, cái xem. Lá dầu. Cái rau á. Cái bẩn. Như còn một chiếc máy xúc đang nằm ở đâu nhỉ? Ở đây không có nhỉ? Đây cũng không có nhỉ? Muốn đi tìm chiếc máy xúc nhá. Xem ở đâu à? À, đây rồi. À, máy xúc này ra đây nhá. Đi ra đây để làm việc nhá. Rồi, làm việc đi. Ta bên. Ra làm việc đi. Được rồi. Ra làm
làm việc nhanh nha. Ui rồi, chuyện gì đấy? Máy xúc bây giờ bắt đầu đi làm việc nha. Leo lên dốc để xúc cát nào. Rồi đứng đây ha. Để xúc cái đống cát to này nhá. Cát cho vào cái này nhá. Được rồi, đổ vào đây. Máy xúc đi chơi tìm bạn ô tô tải nhá. Ô tô tải đây rồi. Máy xúc này ra đây chơi nhá. Mày đi ra đây. Máy xúc đất của ô tô tải. Ô tô tải đâu mất rồi? Xúc cát đi, máy xúc làm gì đây? Máy xúc ra đây để quỷ cát à? Xúc cát bằng cái đấy à? Ui dồi. Giỏi quá, máy xúc này giỏi đấy nhở? Máy xúc này xúc cát bằng hai đầu à? Xem nào. Xúc đi. Giỏi quá. Hai đầu đều xúc cát à? Máy xúc này thật là giỏi. Còn chiếc máy xúc nào nữa không? Tôm ơi. Đây này. Đâu? Đây. Ở kia có một chiếc máy xúc màu vàng có thể xúc cát được không? Ai da. Chị cũng mất cát. Chị cũng đi về rồi. Chị cũng đi về rồi. Tối chị muốn vào cái cát thôi nhé. Tối chị cũng về xúc cát với tôi nữa. Bây giờ tôi đi xúc cát. Chị cũng về thôi với em tôi rồi xúc với ô tô với cát.
Đây là chiếc máy ủi à? Trước máy ủi. Máy ủi cát à? Ủi cát. Ủi cát vào trong ô tô tải à? Đây rồi. Lại đi đổ đấy. Có phải đi đổ không? Bây giờ đi làm gì đây? Đi đổ cát à? Đi đổ cát đi. Đổ ở đâu? Đổ ở đâu? Được chưa? Đến nơi chưa? Chưa đổ à? Cứ đổ đi để xúc cát thế nào? Đổ đi. Đổ ở đâu? Không đổ à? Không đổ cát à? Đổ cát đi thôi. À, đổ cát ra đây à? Xong rồi, vào đây xúc cát tiếp nào. Thế rồi. Được rồi. Xúc bằng máy xúc nào đấy? Máy xúc bé à? Đây cái máy xúc to đang đứng chơi này. À, để cô xúc máy xúc to nhá. Ơ, không được, không được. Để tôi xúc cát vào ô tô mà xúc. Thế à? Đây. Tức đầy vào tôn đổ đi. Nè. Thôi cứ đi. Đi bẩn á. Rồi xúc đầy cát đi nào. Đầy cát đi để đủ nào. Xúc này không làm việc gì à? Sẽ chỗ bê tông nữa này. Baby nữa này. Rồi, được rồi, đây rồi. Thôi, chúng ta bye bye các bạn nào. Thôi, bye bye các bạn đi. Nhanh lên. Nào. Thôi, bye bye các bạn nhá. Tôi không bye bye các bạn thôi. Bye bye các bạn. Chào các bạn máy xúc nhá.